I see myself changing as a person completely. If you progress quickly, then you lose it quickly. Nếu mà em phải có lý do để tập là em không còn đi tập. Em không nghĩ cần leo nhiều hơn. Don't be a strong climber, be a good climber. Yo, I'm Bao. I am a V11 climber. I've climbed for almost 4 years, and welcome to Push Peeps, and this is my interview. Lần đầu tiên em bắt đầu leo, thực ra là dì của em tưởng em bị tự kỷ ở trong nhà, nên dì bắt em ra ngoài. Sau buổi đầu tiên em gặp Phú, em với Phú bắt đầu nói chuyện về leo núi thì em thấy là có nhiều điểm chung với Phú. This is fucking Phú. He's too strong. And I climb He's like too shit. strong. Don't be a strong climber, be a good climber. The obvious answer was Josh. He was just a good climber and a kind climber, I think. He was just nice to everyone. And that really set a really good example of like how you should act, I guess, as a person, really. It's pretty easy to fall into the trap of like being like a very egotistical, kind of narcissistic person when you're a better climber. Oh, it's not about the climbing, it's not that deep. You should be nice to everyone and be considerate. In the early days, I think everyone was a really good role model. Everyone at Push taught me their own lessons. Everyone that I talked to definitely helps me become who I am and really made a nice community for me to be a part of and want to continue to be a part of. Tự nhiên Paul nhắn tin em qua bên đây làm volume với Paul. Em với Paul cả ngày là cưa gỗ, kiểu đi vòng vòng mua giấy nhám tùm lum. Ký ức đó là một trong ký ức mà em thường nhớ lại khi mà thời gian ở Push. Lúc đầu là em tính theo nghề kỹ sư, nhưng sau khi em tìm được leo núi, em tìm được cái niềm đam mê thực sự của em. Vì em phát hiện là những cái thứ mà em thích hồi xưa chỉ là vì người ta thấy em thích cái này, cho nên em nghĩ là em phải thích, em theo giấc mơ của họ, chứ em không có theo cái gì mà em muốn. Sau khi em bắt đầu leo núi là em cũng đam mê ngành y, sau đó là đam mê tối ưu hóa bản thân, tối ưu hóa thể thao. Sau đó là em chuyển hoàn toàn qua ngành y và kinesiology or like sports science. Cái nghề của em là thể thao khoa học, là em học những thứ ngành y học cũng theo lộ trình bác sĩ. Thay vì là bác sĩ là nghiêng về chữa bệnh và chữa chấn thương hay gì đó, người ta sẽ tìm tới em để kiểu như là nâng cấp họ. Hiện tại thì em nghĩ là cũng không có nhiều thông tin và kiến thức về leo núi bằng những môn khác như là bơi lội hay là bóng rổ hay là nâng tạ. Mình muốn làm athlete hay mình muốn làm coach là phải có thông tin để mình áp dụng được. Thì ý là em chỉ muốn là cái người mà nghiên cứu ra cái thông tin đó. It revealed that I was incredibly impatient. I wanted to climb the next grade immediately, and that's not how things work. If you progress quickly, then you lose it quickly. Trước khi em về lại Việt Nam là có một giai đoạn mà em khỏe bằng một cái người leo V13 và em đã leo được tất cả move của một cái con boulder V13 bên Mỹ. Nhưng tiếc là khi mà em bắt đầu leo từ đầu để xong nguyên con đường á, thì em bị thương. Mục tiêu của em là sau khi em về Mỹ lại là em thử xong công việc V13 đó luôn. I see myself changing as a person completely at every grade after V7 I've climbed. You had to stay consistent with the training, but not only in the gym, but outside. You have to stay consistent with the food you eat, with the lifestyle, with the sleep. The main point is you have to consider it as almost like a full-time job. Slow is fast. Don't be so hasty to grade chase. Don't be so hasty to climb a big number. Really focus on the fundamentals, the foundations. Work on your weaknesses better, 1% better every day. You don't have to be good at everything, but just don't be bad at anything. Vì cộng đồng, vì bản thân, kiểu share everything. Don't hide, don't gatekeep. Vì em thấy nhiều người giỏi ở đây cũng hơi maybe giấu giếm một chút xíu, hay là kiểu cũng không có muốn chia sẻ nhiều. Nhiệm vụ của em là chỉ chia sẻ tất cả mọi thứ mà em học được, tất cả mọi thứ mà em kiếm được trong lộ trình của em. Obviously one day to represent Vietnam in the World Cups is the main goal. After my career, I would really want to nurture the next generation of Vietnamese climbers. I don't see anyone around my age climbing around my level that has been produced here. I know there's people in Hanoi and they're great themselves, but to really consistently produce high quality
strong and good athletes, good climbers, robot climbers basically, because we're gonna be crazy. My climbing channel, which is NDGB Climbing, but I've really like the motto of moving in silence. Yeah, you can comment down below any questions. I'll be there to answer. I have a lot of free time right now, or you can just come up to me at the gym when I'm in Vietnam. I'm always friendly. I'm always open. I love to talk and yap. Like and subscribe. Follow the page. There's gonna be a lot more documentaries, more interviews, more insight to the climbing community in Vietnam. Subscribe please. Thanks. Cái lực kéo của cái tay nó có liên hệ gì với cái khả năng leo của một người nào đó? Em phải viết nhiều bài nghiên cứu. Em ra kết luận là cũng không có liên quan gì nhiều.